Xin chào tất cả các con. Các con ở nhà có thường xuyên tập thể dục buổi sáng hay không? Các con thường xuyên tập thể dục với ai nè? Hôm nay cô Như sẽ hướng dẫn các con tập thể dục buổi sáng để giúp cơ thể các con luôn khỏe mạnh, nhanh nhẹn và mau lớn nhé. Nào, cô mời tất cả các con cùng tập thể dục với cô nhé. Cô cháu mình vừa tập bài tập rất là hay đúng không các con? Bây giờ cô mời cô Chính cùng tập thể dục cùng với chúng ta nhé. Cô vừa hướng dẫn các con tập thể dục buổi sáng. Các con nhớ ở nhà thường xuyên tập thể dục vào buổi sáng nhé. Và điều đặc biệt, nhớ quay clip gửi cho cô Như cùng xem với nha. Cô Như xin chào và hẹn gặp lại các con.